Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Kính thưa quý Phật tử, quý thiện hữu tri thức đang cùng đồng hành trong kênh Bước Chân Nhân Duyên. Hôm nay, chúng ta cùng nhau chia sẻ một đề tài rất quan trọng, rất gần gũi, nhưng cũng rất dễ sai lầm trong thực hành, đó là tụng kinh Địa Tạng đúng cách, sai một chút, mất hết công đức. Nhiều người trong chúng ta mỗi ngày đều trì tụng kinh Địa Tạng. Có người tụng vì lòng hiếu thảo với cha mẹ, có người vì cầu siêu cho cửu huyền thất tổ, có người vì muốn chuyển nghiệp, tiêu tai, giải nạn. Nhưng thử hỏi, chúng ta đã tụng đúng pháp chưa? Chúng ta có thật sự hiểu ý Phật, hiểu nguyện Địa Tạng chưa? Và điều quan trọng nhất, công đức mà ta mong cầu có thật sự sinh ra từ nơi tâm thanh tịnh, hay chỉ là những âm thanh vọng giữa đời vô minh? Quý vị biết không, Địa Tạng Bồ Tát không chỉ là hình tượng ngồi trên tòa sen, tay cầm tích trượng, đầu đội mão báu. Ngài là biểu tượng cho tâm nguyện cứu độ vô biên. Tâm ấy, nếu người tụng kinh không cảm được, không sống được, thì dù tụng ngàn quyển, công đức cũng chẳng đủ một hạt bụi. Cho nên, hôm nay, Thầy xin chia sẻ cùng quý vị 5 điều cốt yếu mà Địa Tạng dạy về việc tụng kinh đúng pháp để sinh công đức thật. Nếu ai thấm hiểu và hành đúng, thì chỉ một buổi tụng cũng đủ cảm ứng đạo giao, tiêu nghiệp vô lượng. Còn nếu sai, chỉ một niệm tán tâm cũng khiến công đức tan như khói. Trước khi vào nội dung, nếu quý vị đang nghe bài pháp này, xin hoan hỉ nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp tục nghe và thực hành những lời Phật dạy chân chánh, nuôi dưỡng trí tuệ và lòng từ trong mỗi ngày tu học. Điều 1. Ý nghĩa của việc tụng kinh Địa Tạng. Người xưa dạy, tụng kinh mà không hiểu nghĩa, như vẹt nói lời, công đức chẳng thành. Bởi vậy, tụng kinh đúng pháp, trước hết phải là tụng bằng tâm thành. Không phải đọc cho hết một phẩm, không phải tụng để đủ thời, mà là tụng để tâm hòa cùng lời Phật, để tâm mình chạm được đến tâm Bồ Tát. Khi cầm quyển kinh Địa Tạng, ta đang cầm trong tay một bản nguyện sâu thẳm của lòng hiếu và lòng bi. Đó là lời nguyện của vị Bồ Tát phát nguyện đi vào địa ngục, không vì cầu phước riêng, mà để cứu chúng sinh đau khổ. Nếu người tụng kinh mà tâm chỉ nghĩ đến bản thân, chỉ cầu cho mình an, cho mình lợi, thì ngay từ đầu đã đi ngược tâm Địa Tạng rồi. Tụng đúng pháp là tụng bằng tâm hiếu, tâm bi, tâm trí thành. Trước khi tụng, phải nhiếp tâm lại. Phải rửa tâm cho sạch như người rửa chén, để không còn một vết nhơ của sân, si, phiền não. Rồi mới mở kinh ra, từng tiếng, từng chữ, như đang đảnh lễ Địa Tạng Bồ Tát. Mỗi câu kinh không phải để đọc nhanh cho xong, mà là để nghe chính mình, nghe tâm mình. Vì khi tụng kinh, Phật không ở xa, Địa Tạng cũng không ở ngoài. Ngài đang ở ngay trong tâm người tụng, trong từng hơi thở chánh niệm. Nếu tâm ta vọng tưởng, nếu miệng đọc mà tâm không nghe, thì công đức biến thành phước hữu lậu, chỉ trụ trong quả báo nhân thiên. Còn nếu tâm ta thành kính, một niệm chí thành hướng về Địa Tạng, thì ngay giây phút ấy, công đức vô lượng sinh ra, nghiệp chướng tiêu trừ, phước báo hiện tiền. Cho nên, quý vị đừng nghĩ rằng tụng kinh là nghi lễ. Tụng kinh là một pháp tu, là thiền trong âm thanh, là trí tuệ trong từng chữ Phật nói. Khi tâm an trụ, tiếng kinh trở thành dòng pháp âm, len vào từng tế bào, tẩy rửa phiền não trong tâm ta. Nếu quý vị cảm thấy điều này ý nghĩa, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày ta cùng nhau học cách tụng kinh bằng tâm, không chỉ bằng miệng. Mỗi lần quý vị đăng ký, chia sẻ là một hạt giống chánh pháp được gieo xuống, và chính quý vị là người góp phần lan tỏa hạnh nguyện Địa Tạng đến muôn người. Điều 2. Giữ giới, thanh tịnh thân, khẩu, ý trước khi tụng. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Quý Phật tử thân mến, khi chúng ta nói đến việc tụng kinh Địa Tạng đúng pháp, điều thứ hai mà người học đạo không thể bỏ qua chính là giữ giới, thanh tịnh thân, khẩu, ý trước khi cất tiếng tụng kinh. Bởi vì kinh là lời Phật, khi ta tụng là ta đang đối diện với Phật. Nếu thân chưa sạch, miệng còn vọng, tâm còn tán loạn, thì dù lời tụng có hay, tiếng tụng có vang, công đức cũng khó sinh. Người xưa nói, giới như nền đất, định như tường vách, tuệ như ngọn đèn. Nếu không có nền giới, nhà đạo dễ sụp. Cũng như khi ta rót nước trong ly dơ, nước sẽ đục.
Giữ giới là làm sạch chiếc ly để pháp thủy trong suốt của kinh Địa Tạng có thể rót vào mà không vẩn đục. Giới không phải chỉ là những điều răn cấm, mà là tấm gương soi lại chính mình. Giới dạy ta biết dừng, biết nhìn, biết lắng lại trước mỗi hành động, lời nói và ý nghĩ. Giới giúp ta biết kính sợ nhân quả, biết tôn trọng sự thanh tịnh nơi tâm mình. Nhiều người tụng kinh Địa Tạng mà tâm vẫn giận hờn, vẫn nói lời ác, vẫn khởi niệm tham sân. Như thế, mỗi câu kinh đọc ra không còn là lời Phật nữa, mà chỉ là tiếng vọng của cái ngã. Phật không cần nghe tiếng, Phật chỉ nhìn tâm. Còn Địa Tạng thì lắng nghe từ chân tâm thanh tịnh, không phải từ cái miệng nhiều phiền não. Cho nên, muốn công đức sinh thật, phải bắt đầu bằng việc giữ gìn ba nghiệp thanh tịnh. Trước khi tụng kinh, nên rửa mặt, súc miệng, thay áo sạch, dọn chỗ thanh tịnh, đốt nén hương tâm, thắp ngọn đèn chánh niệm. Đó không phải là hình thức, mà là nghi lễ giúp tâm ta lắng xuống, như mặt nước yên để trăng Phật có thể soi. Khi thân đã tịnh, khẩu đã tịnh, ý cũng sẽ tịnh. Mỗi tiếng tụng khi ấy không còn là âm thanh của thế gian, mà trở thành pháp âm siêu thế, chạm đến mười phương chư Phật, cảm ứng đến vô số chúng sanh đang chịu khổ trong cõi ngạ quỷ, địa ngục. Quý vị nhớ, trong kinh Địa Tạng, Phật dạy rằng nếu người nào chí tâm xưng danh Bồ Tát Địa Tạng một niệm, công đức đã không thể nghĩ bàn. Nhưng chữ chí tâm ấy là gì? Đó chính là tâm thanh tịnh, tâm không vọng tưởng, tâm không nhiễm trước. Nếu tâm ấy không có, thì dù xưng niệm nghìn danh, tụng kinh ngàn lần, cũng chỉ là tạo âm thanh trong không khí, chứ không khởi được đạo tâm trong tánh Phật. Cho nên, tụng kinh đúng pháp là tụng trong giới. Giới giữ cho ta biết dừng. Khi một niệm sân khởi, giới giúp ta dừng lại. Khi một niệm tham khởi, giới giúp ta quán chiếu. Khi một lời nói thô khởi, giới giúp ta quay về chánh niệm. Nhờ đó, khi ngồi trước bàn Phật, cầm quyển kinh, tâm ta nhẹ như mây, trong như nước. Lúc ấy, tụng một câu cũng là hành thiền. Tụng một phẩm cũng là nhập định. Tụng một quyển cũng là đang bước trên con đường Bồ Tát hạnh. Tụng trong giới chính là tụng bằng tâm Phật. Và công đức của người giữ giới tụng kinh không chỉ hóa giải nghiệp chướng của chính mình, mà còn lan ra như hương đạo, khiến người nghe phát tâm, người thấy khởi niệm lành. Còn người tụng kinh mà giới không giữ, thì tiếng tụng ấy chỉ dội vào vách, chứ không đi được vào lòng Phật. Vì vậy, trước khi mở kinh, quý vị nên tự hỏi: hôm nay, tâm ta có trong sạch không? Lời ta có lành không? Ý ta có thiện không? Nếu câu trả lời còn vướng bụi, thì hãy ngồi yên một chút, hít sâu, quán tưởng Địa Tạng Bồ Tát, phát nguyện sám hối. Khi tâm nhẹ, khi lòng lắng, lúc ấy mới nên cất tiếng tụng. Bởi công đức tụng kinh không nằm ở âm lượng, mà nằm ở chất lượng của tâm. Một người giữ giới, tâm thanh tịnh, tụng chỉ một biến kinh Địa Tạng thôi, mà nghiệp 10 kiếp cũng có thể tiêu. Một người không giữ giới, tâm nhiễm ô, tụng trăm quyển vẫn còn quanh quẩn trong luân hồi. Giữ giới là nền tảng của công đức chân thật. Vì không có nền, thì mọi công đức khác chỉ là lâu đài trên cát. Mà tụng kinh là gieo hạt, hạt chỉ mọc khi đất sạch. Giới là đất, tâm thanh tịnh là nước. Pháp âm của kinh Địa Tạng là hạt giống. Khi ba thứ ấy hòa hợp, hoa công đức sẽ nở rộ trong đời này và đời sau. Quý vị thân mến, nếu quý vị cảm nhận được ý nghĩa sâu sắc này, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau học cách giữ giới trước khi tụng kinh, thanh tịnh thân, khẩu, ý để pháp âm được viên mãn. Mỗi lượt đăng ký của quý vị là một lời phát nguyện, là một niệm thiện lành, giúp ánh sáng Địa Tạng lan tỏa đến nhiều người hơn nữa. Phần 3. Chí thành hồi hướng, không cầu tư lợi. Quý Phật tử thân mến, tụng kinh Địa Tạng là một hạnh tu cao quý, là phương tiện để chúng ta gieo trồng căn lành, vun bồi công đức, hồi hướng khắp 10 phương pháp giới. Nhưng nếu tụng kinh mà tâm còn chấp trước, cầu tư lợi, thì công đức ấy, dù nhiều, cũng chỉ nằm trong phước báo hữu lậu, chẳng thể đưa ta ra khỏi sanh tử luân hồi. Phật dạy, tâm là chủ, tâm tạo, tâm dẫn đầu. Công đức của việc tụng kinh không nằm ở thời tụng dài hay ngắn, cũng không ở âm thanh trầm bổng, mà nằm nơi tâm trí thành và tâm hồi hướng của người tụng. Nếu tâm ấy chỉ hướng về mình, cầu tiền tài, cầu sức khỏe,
cầu bình an riêng cho thân thì công đức không sinh thật. Còn nếu tâm ấy biết hướng về chúng sinh, biết đem công đức ấy trải rộng ra, không giữ lại cho riêng mình, thì phước báo sẽ vô biên, công đức sẽ vô lượng. Trong Kinh Địa Tạng, Bồ Tát phát nguyện rằng, nếu chúng sinh trong 6 đường gặp khổ nạn, chỉ cần xưng danh hiệu con, niệm một niệm, lễ một lễ, con nguyện dùng 100.000 phương tiện cứu độ họ ra khỏi khổ đau. Nguyện ấy là vô tư, vô ngã, vô cầu. Địa Tạng không cầu gì cho riêng mình. Ngài chỉ cầu cho chúng sinh được an, địa ngục trống không, chúng sanh độ tận rồi mới thành Phật. Đó là tâm đại nguyện, là cội nguồn của công đức chân thật. Còn chúng ta hôm nay, tụng Kinh Địa Tạng phần nhiều là để cầu cho cha mẹ, cầu siêu cho thân nhân, hoặc cầu an, cầu tiêu nghiệp, cầu thuận duyên. Những điều ấy không sai, vì đều là thiện căn, là nhân lành. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, mà không phát tâm hồi hướng rộng lớn, thì ta vẫn đang tu trong vòng nhỏ hẹp của cái ta. Người tụng kinh đúng pháp, sau khi tụng xong, nên chắp tay, khởi tâm hoan hỷ và hồi hướng cho tất cả chúng sinh. Nói theo lời kinh là, nguyện đem công đức này, trang nghiêm cõi Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Đó là tâm Bồ Tát, là cách hồi hướng đúng pháp. Hồi hướng đúng pháp không phải là chia công đức ra cho nhiều người, mà là nới rộng lòng từ bi của mình đến vô lượng chúng sanh. Khi tâm ta mở ra đến đâu, công đức sinh ra đến đó. Còn nếu ta tụng kinh mà chỉ nghĩ, con tụng để được bình an, để buôn bán thuận lợi, để con cái đỗ đạt, thì công đức ấy bị giới hạn trong tư tâm. Và khi nghiệp lực lớn đến, cái phước ấy không đủ che chở, bởi nó không sinh từ tâm vô ngã. Phật dạy rằng, nếu có người đem một niệm thiện mà vì chúng sinh, công đức ấy hơn người tu muôn kiếp chỉ vì bản thân. Cho nên, khi hồi hướng, ta phải có tâm trí thành và tâm rộng lớn. Trí thành là hết lòng, không nghi ngờ, không lười mỏi. Hồi hướng là hướng công đức từ mình đến người, từ riêng đến chung, từ nhỏ đến lớn, từ hữu hạn đến vô lượng. Người trí thành hồi hướng, khi tụng kinh, có thể cảm được Phật, cảm được Địa Tạng Bồ Tát. Bởi tâm trí thành là tâm cảm ứng. Tâm không còn phân biệt, không còn chấp ngã, thì Phật và ta không hai. Khi ấy, mỗi lời tụng đều là pháp, mỗi hơi thở đều là nguyện, và công đức ấy là công đức chân thật. Tụng kinh Địa Tạng đúng pháp, không phải tụng để đổi lấy may mắn, mà tụng để học theo hạnh nguyện của Địa Tạng, để dần dần gột rửa tâm tham, sân, si, nuôi lớn tâm bi, trí, nguyện. Tụng mà cầu tư lợi là đường hẹp của phàm phu. Tụng mà hồi hướng cho chúng sinh là đường rộng của Bồ Tát. Chúng ta tu trong đời mạt pháp, căn cơ thấp, nghiệp nặng, nhưng nếu biết trí thành hồi hướng, thì vẫn cảm được chư Phật gia hộ, vẫn hóa giải được khổ đau trong đời này và đời sau. Cho nên, sau mỗi thời tụng kinh, quý vị nên khởi niệm: nguyện đem công đức tụng kinh hôm nay, không cầu cho riêng mình, mà nguyện tất cả hữu tình đều thoát khổ, đều có duyên gặp Phật Pháp, đều sớm thành Phật đạo. Chỉ cần phát tâm như vậy, một câu hồi hướng cũng thành biển công đức. Hồi hướng đúng pháp là hồi nhân hướng quả, đem nhân lành nhỏ hướng đến quả giác lớn. Là hồi tiểu hướng đại, từ việc nhỏ của mình hướng đến đại nguyện của chư Phật. Người có tâm hồi hướng như thế, chính là người đang tu Bồ Tát hạnh trong đời này. Vì vậy, quý vị thân mến, hãy nhớ, tụng kinh Địa Tạng mà tâm còn chấp, còn cầu riêng là tụng cho cái ngã. Tụng mà tâm vô tư, vô ngã, vì lợi ích chúng sinh là tụng bằng tâm Địa Tạng. Và chỉ có tâm Địa Tạng mới cảm được công đức Địa Tạng. Nếu quý vị cảm thấy lời pháp này giúp tâm mình mở ra, giúp mình hiểu rõ cách hồi hướng đúng pháp, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau nghe thêm những bài pháp khác, cùng nhau học hạnh nguyện từ bi, vô cầu của Địa Tạng Bồ Tát. Mỗi lượt chia sẻ, mỗi lời bình an quý vị gửi đều là một niệm thiện lành giúp người khác gieo duyên với Phật Pháp. Điều 4. Phương pháp tụng kinh Địa Tạng sinh công đức thật. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Quý Phật tử thân mến, trong các thời khóa tu tập, việc tụng kinh Địa Tạng là một pháp môn vô cùng thủ thắng. Nhưng tụng thế nào để công đức thật sự sinh,
Để nghiệp chướng thật sự tiêu, để tâm thật sự chuyển, thì không phải ai cũng hiểu, cũng làm đúng. Địa Tạng Bồ Tát không cầu ta tụng nhiều, Ngài chỉ muốn ta tụng bằng tâm. Người tụng kinh mà không khởi tâm thanh tịnh, chẳng khác nào người cày ruộng mà không gieo hạt, có công, nhưng không có quả. Còn người biết tụng đúng pháp, mỗi chữ tụng ra là một hạt giống lành gieo vào ruộng tâm, sẽ nảy nở thành hoa giác ngộ trong đời này và đời sau. Trước hết, phương pháp tụng kinh Địa Tạng sinh công đức thật bắt đầu từ tâm cung kính. Kinh là lời Phật, là pháp bảo. Người tụng kinh nên quán tưởng mình đang ngồi trước Đức Thế Tôn, trước Địa Tạng Bồ Tát, trước chư vị hộ pháp. Một niệm cung kính là một niệm công đức. Một niệm khinh thường, một niệm xem thường lời kinh là một niệm tổn phước. Cho nên, khi mở kinh, phải cung kính như mở kho tàng. Khi đọc kinh, phải trân trọng như nghe lời cha hiền. Không vội vàng, không qua loa, không nghĩ chuyện khác. Chỉ một lòng hướng về lời Phật như người khác nghe tiếng suối. Tiếp theo, phải tụng với chánh niệm. Chánh niệm là biết mình đang tụng, đang nghe, đang hiểu, đang sống với từng câu kinh. Nếu miệng tụng mà tâm nghĩ chuyện đời, thì đó là tụng bên ngoài, không tụng bên trong. Còn khi tâm và lời hòa là một, thì mỗi chữ kinh trở thành ánh sáng chiếu vào tâm vô minh. Có người hỏi, thưa Thầy, tụng kinh Địa Tạng nên tụng nhanh hay chậm? Thầy nói, không quan trọng nhanh hay chậm, mà quan trọng là tâm có an trú không. Nếu tâm loạn, dù tụng chậm cũng vô ích. Nếu tâm định, tụng nhanh hay chậm đều thành pháp âm thanh tịnh. Khi tụng, quý vị có thể quán tưởng Địa Tạng Bồ Tát đang ngồi trước mặt, nụ cười từ bi, ánh sáng vàng tỏa khắp, lắng nghe từng tiếng tụng của mình. Lúc ấy, thân ta mềm mại, tâm ta sáng ra, bao phiền não tan biến. Đó chính là cảm ứng đạo giao, không xa, không gần, không trong, không ngoài. Phật ở đâu? Ở ngay trong tâm thành của người tụng. Sau mỗi phẩm, nên quán nghĩa kinh. Đừng chỉ đọc qua rồi gấp lại. Phải dừng một chút, suy niệm điều Phật dạy. Khi kinh nói về hiếu hạnh, hãy nghĩ đến cha mẹ. Khi kinh nói về nhân quả, hãy nhìn lại chính mình. Khi kinh nói về địa ngục, đừng tưởng ở đâu xa, mà hãy nhìn vào tâm sân hận, oán thù, ích kỷ, đó chính là địa ngục đang hiện trong ta. Tụng kinh mà biết quán nghĩa như vậy là tụng bằng trí tuệ, không phải bằng thói quen. Còn tụng mà không hiểu là tụng bằng thân xác, không phải tụng bằng tâm Phật. Một điều nữa là tụng trong không gian thanh tịnh. Nếu có thể, quý vị nên chọn thời gian sáng sớm hoặc tối khuya, lúc thế gian tĩnh lặng, tâm dễ an. Trước khi tụng, đốt một nén hương, lạy ba lạy, phát nguyện. Nguyện đem lòng thành kính, tụng kinh Địa Tạng, cầu cho pháp giới chúng sinh đồng nghe pháp âm này, đồng lìa khổ, đồng sinh tịnh độ. Khi phát nguyện như vậy, tiếng tụng của quý vị không còn giới hạn trong căn phòng nhỏ, mà vang khắp pháp giới. Bao vong linh, bao oan hồn đang trôi nổi cũng được nghe tiếng tụng ấy, mà tâm họ an, nghiệp họ nhẹ. Đó là công đức vô hình nhưng thật có. Phương pháp tụng kinh sinh công đức thật chính là tụng với tâm Bồ Tát, không phải với tâm phàm phu. Phàm phu tụng để cầu, Bồ Tát tụng để độ. Phàm phu tụng để hết khổ riêng, Bồ Tát tụng để hóa giải khổ chung. Phàm phu tụng để đạt phước, Bồ Tát tụng để thành nguyện. Nếu quý vị chuyển được tâm ấy, thì mỗi thời tụng đều là một bước đi trên con đường thành Phật. Và khi hồi hướng, đừng quên phát nguyện. Nguyện đem công đức này, không chỉ cầu an cho riêng con, mà cầu cho tất cả chúng sanh trong 10 phương pháp giới đều được nghe kinh Địa Tạng, đều biết nhân quả, đều tu tâm hiếu, đều thoát luân hồi. Đó là cách tụng để công đức thật sinh. Vì công đức thật không đến từ chữ, mà đến từ tâm vô ngã. Không đến từ âm thanh, mà đến từ tâm thành kính. Không đến từ nghi thức, mà đến từ chân nguyện độ sinh. Người tụng đúng pháp, càng tụng càng an, càng tụng càng sáng, càng tụng càng nhẹ nghiệp. Người tụng sai pháp, càng tụng càng mỏi, càng tụng càng chấp, càng tụng càng sinh vọng tưởng. Vì sao? Vì người thứ nhất tụng bằng tâm Phật, người thứ hai tụng bằng tâm phàm. Phật Pháp không nằm ở chỗ ta làm nhiều,
mà ở chỗ ta làm đúng. Tụng một quyển kinh bằng tâm chánh niệm còn hơn tụng trăm quyển bằng tâm tán loạn. Một câu kinh được tụng trong thanh tịnh, bằng lòng tin và hiểu biết, sẽ hóa giải nghiệp đời như ánh mặt trời tan sương sớm. Quý Phật tử thân mến, nếu quý vị thấy những điều này giúp mình tụng kinh được an lạc hơn, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày chúng ta cùng học thêm cách tụng kinh đúng pháp, cùng nuôi lớn tâm nguyện Địa Tạng trong đời sống hàng ngày. Mỗi lượt đăng ký, mỗi lượt chia sẻ của quý vị là một bông sen công đức nở trong tâm, là ánh sáng Phật Pháp lan tỏa đến nhiều người hơn nữa. Điều 5. Khi tụng đúng pháp, Địa Tạng hiện trong tâm. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Quý Phật tử thân mến, khi ta tụng kinh Địa Tạng đúng pháp, không chỉ thân tâm ta được an, không chỉ cha mẹ nhiều đời được lợi ích, mà chính Địa Tạng Bồ Tát sẽ hiện trong tâm ta. Nghe thì có vẻ huyền diệu, nhưng thật ra vô cùng giản dị. Địa Tạng không ở đâu xa, Ngài không chỉ ở trong kinh, không chỉ ở tượng, không chỉ ở nơi cõi u minh. Ngài ở trong tâm từ bi, tâm kiên trì, tâm nguyện cứu khổ của mỗi người. Mỗi khi ta khởi tâm thương người khổ, muốn giúp một chúng sanh thoát nạn, lúc ấy Địa Tạng đang sống trong ta. Tụng kinh Địa Tạng không phải để gọi Ngài từ xa về, mà là để đánh thức Ngài từ trong ta dậy. Vì chúng ta ai cũng có một phần Địa Tạng trong tâm, phần ấy là tình thương vô điều kiện, là ý chí không bỏ ai, là tâm nguyện cứu khổ muôn loài. Nhưng vì vô minh, vì bận đời, vì phiền não, phần ấy bị bụi phủ, bị lãng quên. Cho nên khi ta tụng kinh là đang gọi phần tâm ấy tỉnh dậy, đang thắp lại ngọn đèn trong chính mình. Địa Tạng Bồ Tát nói: nếu ai tụng danh hiệu ta, một niệm thành kính, người ấy không rơi vào ác đạo. Vì sao? Vì ngay trong một niệm thành ấy, tâm đã lìa khỏi ác pháp. Người có tâm hiếu, tâm bi, tâm kiên trì như Địa Tạng thì dù ở đâu, cũng ở trong cõi lành. Tụng kinh Địa Tạng là để học hạnh của Ngài, để chuyển lòng ích kỷ thành lòng thương, chuyển oán hờn thành tha thứ, chuyển mê mờ thành tỉnh giác. Có người nói, tôi tụng kinh lâu rồi mà không thấy Phật, không thấy Bồ Tát hiện. Thầy xin thưa, Phật, Bồ Tát không hiện bằng mắt, mà hiện bằng tâm. Khi lòng ta lắng lại, khi ta không còn giận ai, không còn trách ai, chỉ muốn giúp người, chỉ muốn thương chúng sinh, chính lúc ấy, Địa Tạng đang ngồi yên trong tâm ta. Ánh sáng của Ngài soi khắp mọi khổ đau mà không cần nói một lời. Khi ta biết tụng đúng pháp, tụng với lòng chí thành, với trí tuệ và từ bi, thì mỗi thời tụng là một lần ta đi sâu hơn vào con đường của Địa Tạng. Không còn tụng để cầu cho riêng mình nữa, mà tụng để hiểu, để thương, để cứu. Đó là khi công đức thật sinh, vì công đức ấy không đến từ việc cầu xin, mà từ việc thức tỉnh. Quý Phật tử hãy nhớ, công đức lớn nhất của người tụng kinh Địa Tạng không phải là được phước ngay, mà là được mở trí tuệ, được đánh thức tâm Bồ Tát trong mình. Vì khi trí mở, tâm thương, thì khổ không còn, vì ta không còn bị khổ chi phối. Khi hiểu sâu lời kinh, ta sẽ thấy rằng Địa Tạng không chỉ độ người chết, mà độ người sống. Độ chính ta, trong từng niệm mê và từng bước tỉnh. Và chính trong khoảnh khắc ấy, ta sẽ hiểu ra, Địa Tạng không phải tượng gỗ, không phải hình vẽ. Ngài là ánh sáng trong tâm người biết thương, biết hiếu, biết buông, biết nguyện. Khi một người biết thương cha mẹ, biết giúp người khổ, biết phát tâm không bỏ ai, người ấy đang sống trong hạnh Địa Tạng. Và khi trọn đời giữ tâm ấy, thì dù chưa thành Phật, người ấy cũng là Bồ Tát trong nhân gian. Cho nên, tụng kinh Địa Tạng không phải để xin Ngài cứu, mà để học Ngài mà cứu người khác. Không phải để mong hết khổ, mà để hiểu khổ là gì, rồi giúp người hết khổ. Không phải để tránh nghiệp, mà để thấy nghiệp, rồi hóa nghiệp bằng trí tuệ và từ bi. Đó là tụng kinh Địa Tạng đúng pháp. Đó là sinh công đức thật. Và khi tụng đúng như vậy, quý vị sẽ thấy từng câu kinh trở thành hơi thở an lành, từng chữ kinh trở thành ánh sáng trong tâm. Không cần tìm Địa Tạng ở đâu, vì Địa Tạng đang tụng kinh bằng miệng ta, đang độ chúng sinh bằng tâm ta, đang bước giữa đời bằng hạnh ta. Quý Phật tử kính thương,
Nếu bài pháp hôm nay giúp quý vị hiểu thêm về cách tụng kinh Địa Tạng đúng pháp, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày ta cùng nhau nghe thêm lời Phật dạy, cùng nhau nuôi lớn tâm Bồ Tát, cùng nhau đi trên con đường tỉnh thức. Mỗi lượt đăng ký, mỗi lượt chia sẻ của quý vị là một bông sen nở trong biển tâm, là một ngọn đèn được thắp lên giữa vô minh. Vì ánh sáng Phật Pháp không tự lan, nó cần người hữu duyên như quý vị, những người phát tâm giữ lửa, đem Pháp đến cho đời. Hãy để mỗi tiếng tụng của ta không chỉ độ mình, mà độ cả thế giới đang khổ đau. Hãy để mỗi lời chia sẻ của ta không chỉ là nút bấm, mà là một hành động gieo duyên giải thoát cho muôn người. Nếu quý vị thấy bài pháp này hữu ích, xin hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta cùng tiếp tục hành trình tỉnh thức, cùng học hạnh Địa Tạng và cùng nhau làm cho Phật Pháp lan tỏa khắp nơi. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.